Giờ rước dâu đã đến, kính mời bà con cô bác nay họ dời gót ra xe. Một đám ta nghèo đang đổ chiếc ngã ba, anh tài hãy dừng xe qua lại để nhường chỗ đám ma đi chút. Kìa anh Bình, hôm nay là ngày đám cưới của anh. Kim Minh, vì sao đám cưới của tôi cô không chia mừng mà cô lại khóc? Tôi đang tan kia cưới nghèo nàn thấy lương thảm nào, mà cô con lại là một chiếc chân ngang chiều đi vừa cho. Đám cưới này sao không có bà con thân thật mà chỉ có một mình cô cốc cô trắng. Trời ơi, đám cưới của tôi sẽ hoa lòng này, cô dâu chú rể vẫn ngồi cao sang. Còn đám mê thì chẳng có một mình sẽ tan, cô bác ông bà không ai. Chị của cô đã chết vì mối duyên đầu giao giờ, mà kẻ vô tình thì lại ở nơi đâu? Em thân ơi, tim gan anh tan nát tôi bồi và chút mặt buồn phai đất trời đang sụp đổ. Chị của tôi nay đã ra biến cố, anh còn luyến tiếc gì mà nức nở sầu đau? Kim Anh, xin cô hãy vui lòng cho tôi được đưa tiễn chỉ của cô một lần cũng chân buồn trao nghĩa đường. Thôi, anh còn bài trò tiễn đưa làm chi cho chị tôi thêm buồn thêm tôi? Hãy lên xe qua lo cử hành hôn lễ bên vợ đẹp tinh lòng lấy quý quan. Chị của tôi là cô gái làm ăn tô thi nghèo đâu xứng đáng làm dâu một gia đình danh giá, mà chú lấy lại là người tốt mà giàu sang. Chị tôi là kẻ vô số vô duyên nên không được người ta ngô đơn, dẫu ta đi cũng đành cam
nào dám trách ai bội nghĩa dòng tình. Thôi, bấy nhiêu đó cũng đủ rồi. Anh tiếp tục bữa hành hôn này, tôi lo chôn cất gì thôi. Quân, Kim Anh, Kim Anh. Trời ơi, Kim Anh đã đi rồi. Một thảm cảnh của nỗi tình gian dài, kẻ chung suy giàu thương gian. Em thân ơi, chẳng phải anh còn có tham sang, mà chỉ phải con muốn đắng khổ đông. Mãi không muốn tớ cùng một đứa con bất tín đàn anh mới tầm tầm trong đời duyên lòng. Cuối đầu trước cổ thang, tin tràn những ngày mưa dài lắm bay. Anh thì được mối duyên